Chào anh chị em bạn bè, mình là kiến trúc sư Nguyễn Hiếu. Hôm nay là ngày 12 tháng 10, các thầy bảo là ngày đẹp, nên chị bạn mình cho đổ bê tông sàn cuối. Công nhận là ông thầy cũng giỏi, mấy hôm trước thì mưa nhiều lắm mà đến ngày thầy xem thì lại tạnh. Về cơ bản thì sắt thép mình cũng đã kiểm tra kỹ hết rồi. Tuy nhiên thì muốn chia sẻ với các bạn những lưu ý về phần thép để kiểm tra xem các bác thợ đã làm đúng chưa, nếu mà có nhầm lẫn thì kịp thời cho chỉnh sửa. Và có nhiều những công trình ở vị trí địa lý xa thì mình cũng không thể đến giám sát được, để nhân tiện công trình này mình sẽ cố gắng nói thật kỹ, thật chi tiết để anh chị lưu ý. Anh chị nhớ kích vào nút đăng ký kênh và lưu video để khi cần thì có thể xem lại nhé. Còn với những cái ô sàn như này thì có cái lưu ý là thứ nhất là vị trí đặt tét nước, và thứ hai là vị trí ô thang máy, rồi vị trí là ô thăm mái. Thì với ô sàn vị trí lên ô thăm mái ở phía góc sàn, thế nên mình có tăng cường thép sàn ở vị trí chéo như này thì để tránh cho việc là bị xé mái. Còn với sàn phía sau thì mình có bố trí là đặt tét nước, thế nên mình đan cái khoảng cách là A15 15. Và các bạn thấy đây là vị trí dầm, thì với dầm dọc nhà thường và dầm ở trên tường thì các bạn chỉ cần là 4 cây phi 18. Thì tuy nhiên với nhà chị bạn mình thì mình có tăng cường thêm 2 cây ở giữa nữa, là 6 cây, 3 cây trên và 3 cây dưới. Còn với thép sàn thì cũng có cái lưu ý như này, tức là với những sẽ có 2 lớp sắt 10A đan A200 thì sắt với thép nền dưới thì mình sẽ đan là cạnh ngắn ở phía dưới, còn cạnh dài ở phía trên. Và thép nền trên thì các bạn đan ngược lại, các bạn nhớ nhá, lưu ý nhá, là cạnh ngắn ở dưới, còn dài ở trên. Còn với thép dầm thì như các bạn đang thấy ở đây là mình dầm khu vực này có đua ra cũng tương đối xa là 2,1 mét. Thế nên thì mình có tăng cường thêm cái thanh thép là kẹp sườn, là thanh gọi là thanh chống phình đấy. Như vậy thì cây đầu dầm này sẽ có là 8 cây, thêm 2 cây kẹp sườn, 3 cây trên 3 cây dưới, và những cây thép này nó sẽ phi sâu vào phía trong nữa. Còn sắt dầm thì thường những cái dầm mà chạy dọc nhà sẽ có cái khoảng chiều dài từ 15 thậm chí là đến 25 mét, thì sắt chỉ có chiều dài là 11,7 mét thôi, thế nên bắt buộc phải nối. Thì việc nối thép các bạn cũng phải lưu ý, ví dụ như là ở vị trí này thì nối thép sẽ theo là quy định là 30D. Thì với thép đường kính 20 thì các bạn sẽ nối là găm vào nhau là 60 phân. Và với thép dầm thì thép ở phía bên trên thì các bạn lưu ý là nối ở trong khoảng là bụng dầm. Còn thép ở phía bên dưới thì các bạn là nối trong khoảng là đầu dầm, đầu cột, đầu cột. Còn với những cây dầm mà chạy ngang nhà thì các bạn có thể làm là tăng cường thêm một cây ở dưới đối với là sắt ở phía dưới. Còn cái sắt ở phía trên thì các bạn tăng cường thêm 2 cây ở phía đầu cột. Còn vị trí ô thang máy thì mình có tăng cường thêm các cái thanh dầm ở phía dầm nổi ở phía mặt trên, là mình không muốn là có cái phần dầm sẽ lộ ra ở phía dưới, thế nên mình đặt ở phía trên như này cũng không vấn đề gì. Còn một lưu ý nữa đấy là phần bạt che bê tông. Thì cái phần bạt này các bạn lưu ý là kiểm tra xem bạt có bị thủng không. Thì cách mà kiểm tra dễ nhất là các bạn có thể xuống dưới tầng dưới và nhìn lên. Thì nếu mà chỗ nào thủng thì nó sẽ bị lọt sáng nhiều, thì lúc đấy các bạn yêu cầu các bác thợ là che lại, bịt lại để tránh cái việc mà mất nước trong bê tông. Thì khi mà mất nước trong bê tông sẽ dẫn tới là bê tông đông kết không được đồng đều. Còn bảo dưỡng bê tông thì sau khoảng từ 3 đến 4 tiếng thì các bạn có thể bảo dưỡng bê tông bằng cách là phun theo kiểu là phun mưa nho nhỏ thôi, chứ đừng có mà giống như kiểu rửa xe mà các bạn xịt thì sẽ dẫn đến là trơ sỏi, trơ đá, thì lúc đấy lại rất hại đến bê tông.
ô thang máy, ô thăm mái thì mình đặt ở vị trí này. Còn cái chỗ mà các bạn đang nhìn thấy cái bình nước ở đây là mình sẽ đặt tét nước. Lên sàn phía sau mình đan rất dày, đan A15, phi 10 A15. Nói chung là quá chắc chắn rồi. Ngày xưa thì đan thép toàn là đan cách đây khoảng tầm 15-20 năm thì toàn đan thép 6, thép 8 rồi làm sắt mô men. Đến khi mà đổ bê tông thì các bác thợ di chuyển thì lại dẫn đến là hai lớp thép dính vào với nhau, thậm chí là xô lệch, thì tính ra nó không hiệu quả bằng cách như này. Trước khi cho đổ mái thì các bạn yêu cầu bác thợ kiểm tra lại cây trống xem là cây trống có rung lắc không, rồi là cốp pha các thứ rằng thật là cứng để tránh bị phình dầm. Có một vài lưu ý như vậy về phần sắt, cũng đã cố gắng nói thật kỹ và hy vọng là đã giúp được anh chị một phần nào trong cái quá trình giám sát trước khi cho đổ bê tông mái. Một lần nữa thì mình là kiến trúc sư Nguyễn Hiếu, các bạn cần tư vấn thiết kế thì hãy kết bạn Zalo số là 0986 066 232. Nhớ đăng ký kênh vì mình còn rất nhiều điều muốn chia sẻ với các bạn. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video sắp tới.